아니 안 돼. 진짜 em chỉ có ước mơ là em sẽ mua một tòa nhà rất là to giống như Lotte. 그래. Em là như vậy nên là đừng 진짜 nên là nói đi, nói đi. Xin chào, mình là Ly. Hiện tại mình đang sinh sống và làm việc tại Hà Nội, Việt Nam. Mình là một influencer, một người livestream, một người bán hàng có tầm ảnh hưởng tại Việt Nam. Và hiện tại thì mình đang kinh doanh các mặt hàng ví dụ như mỹ phẩm này, thực phẩm chức năng này, hay là đồ gia dụng, và mình muốn phát triển thêm cái ngành hàng của mình trong tương lai. Lúc đầu tiên khi mà mình mới bán hàng ấy thì khi đó thì mình vẫn là một sinh viên thôi, sinh viên năm thứ tư ra trường. Lúc đó thì đang làm luận án tốt nghiệp đại học với mọi người. Rồi thì trong tủ quần áo của mình có quá nhiều quần áo. Mình suy nghĩ ra là mình sẽ post đồ ở trên những cái hội nhóm ở trên Facebook của Việt Nam ấy. Sau buổi đầu tiên mình post đồ thì mình kiếm được mình không nhớ không nhầm là khoảng tầm 80 triệu tiền Việt Nam lúc đó, cách đây khoảng 5 năm. Thì cái thời điểm đấy 80 triệu đối với một sinh viên nó rất là nhiều, và mình nghĩ là đến bây giờ 80 triệu Việt Nam đồng nó vẫn là rất là nhiều đối với những bạn sinh viên. Thì khi đó thì bạn trai của mình mới hỏi là thế có muốn bán hàng online không, hay là có muốn phát triển ngành hàng online không, vì là rất là ngạc nhiên vì tại vì sao mà mình bán hàng nhiều như vậy, mà đấy là quần áo cũ mình đã từng mặc rồi. Thì bắt đầu lúc đấy mình suy nghĩ đến việc còn bán hàng online, và mình bắt tay vào ngay lập tức sau tuần đầu tiên. Và sau tháng đầu tiên thì mình đã đạt được cái doanh thu mà mình chưa từng tưởng tượng được là trước đây là mình đã làm được. Và sau tháng thứ hai và thứ ba, và đến tận bây giờ là 5 năm rồi mình đã hoạt động trong cái lĩnh vực ngành hàng mỹ phẩm, thực phẩm chức năng, và mình đang và sẽ phát triển thêm cả ngành hàng về đồ gia dụng và nhiều mặt hàng thiết yếu nữa. Hiện tại thì ở Việt Nam có rất là nhiều người cũng kinh doanh giống như mình, hoạt động trên cái lĩnh vực bán hàng mỹ phẩm, thực phẩm chức năng giống như mình, là một influencer, là một người có tầm ảnh hưởng đối với xã hội giống như mình, nhưng mình tự cảm nhận được là mình đang nằm trong top 5 người bán hàng có tầm ảnh hưởng nhất tại Việt Nam. Kết quả mình đạt được trong năm 2022 thì mình thấy có 2 brand mà mình cảm thấy là ưng ý nhất và cũng đạt doanh thu cao nhất trong cái shop mình, đó là một là Pictrolic và hai là Lumidum. Mình đã dùng rất là nhiều brand mỹ phẩm của Hàn và mình rất là chuộng và mình rất là thích cái chất về mỹ phẩm của Hàn Quốc. Trong đó thì mình có thích một vài brand lớn giống như là ví dụ như là Sonasu hoặc là Isoi. Mình thấy là mặt hàng và mỹ phẩm của tập đoàn Amore Pacific làm rất là đẹp, ví dụ như là Primera hay là Hera hay là Sonasu và rất là nhiều brand khác của mình đã tìm hiểu. Thì mình rất là muốn kết hợp với Amore Pacific trong tương lai và thời gian ngắn nhất. Trước đây thì Việt Nam không có nhiều mỹ phẩm như bây giờ và cũng không có nhiều cái mỹ phẩm tiên tiến và hiện đại như thời điểm hiện tại. Thì sau khi mà mình kết hợp với cả Rebeauty, công ty Rebeauty và mình đã được xem qua những cái app và những cái sản phẩm trên cái app Rebeauty thì mình đã nhận ra là mỹ phẩm nó không đơn giản chỉ là những cái thứ như trước đây Việt Nam đã có. Mình rất là vui khi mà kết hợp được với Rebeauty để mang những sản phẩm mới, những cái làn gió mới về thị trường của Việt Nam. Và sau một thời gian, chỉ một thời gian rất là ngắn thôi, 2 đến 3 năm nay mình bán mỹ phẩm nhập qua Rebeauty thì mình đã thấy là người Việt mình rất là thích và rất là hợp những với mỹ phẩm đó và đạt doanh thu rất là cao. Và trong tương lai thì mình hy vọng là mình sẽ kết hợp thêm được với nhiều brand lớn ở Hàn Quốc, tại Hàn Quốc, và mình muốn trở thành một cái cầu nối để kết nối giữa Hàn Quốc và Việt Nam, phát triển thêm về nền kinh tế làm đẹp, mỹ phẩm, thực phẩm chức năng và nhiều hơn nữa. 5 năm trước khi mình kinh doanh và sau khi mình kinh doanh thì ước mơ của mình đều giống nhau, và đến thời điểm hiện tại thì càng ngày cái bước chân nó chạm đến ước mơ của mình nó càng ngắn và nó càng gần. Mình muốn đại diện cho người Việt tại mảng beauty, tại mảng mỹ phẩm, và mình muốn lan tỏa cái sự phát triển về mỹ phẩm của Việt Nam mình đến cả Đông Nam Á, cả trong châu Á và toàn khu vực nữa. Kamsahamnida.